Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 10 tháng 5 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4, 7. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 0, 1. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7808, 2201, 5746. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 7713. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 70686, 17294, 08140, 73338, 17639, 98994, 06013. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 57732, 62308. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 71276. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 57715. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 128993. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 128993.